Trên tàu cao tốc, tớ bị mùi vịt quay của anh chàng đẹp trai ngồi cạnh làm thèm đến phát khóc. Tớ lấy hết can đảm định hỏi anh ấy, con vịt của anh có bán cho em không? Nhưng lại lỡ mồm thành, vịt anh bán không? Gương mặt đẹp trai của anh ấy trắng bệch rồi xanh lè. Xanh rồi lại đỏ, đỏ rồi lại đen thôi. Anh ấy hỏi tớ, cậu bị sao vậy? Lúc đó tớ đeo tai nghe điện thoại. Ngượng chín người, chạy ngay vào nhà vệ sinh trốn. Đợi đến khi tàu dừng, tớ phát hiện ra anh chàng đẹp trai đã đứng ở chỗ nối toa đợi xuống xe. Không sao đâu, chỉ là chuyện nhỏ. Chắc tụi mình sẽ chẳng gặp lại đâu. Lúc này ra khỏi ga, mẹ gọi điện đến. Hello, mẹ con ơi, đến nơi rồi. Giờ về nhà đây. Đầu dây bên kia im lặng một cách kỳ lạ. Rồi bất ngờ mẹ hét lên thật to. Đến rồi hả? Cuối cùng cũng đến rồi. Chừng nào về tới nhà vậy con? Mẹ ơi, hôm nay mẹ vui lắm hả? Đúng, tụi con về cùng nhau. Mẹ vui lắm luôn. Ý mẹ là em trai con cũng về hả? Con đói bụng quá. Lát nữa con muốn ăn vịt quay sốt. Có, về nhà nhanh đi con. Sắp tới rồi. Thôi không nói nữa, con bắt xe đây. Cúp máy xong, tớ định bắt xe về nhà. Nhưng phát hiện điện thoại quẹt mặt kiểu gì cũng không mở. Đến khi nhập sai mật khẩu nhiều lần, tớ im lặng luôn. Mật khẩu màn hình của tớ là 000000. Thế mà cũng nhập sai được. Đang bực mình thì điện thoại có cuộc gọi đến. Nhìn kỹ, đó chẳng phải số của tớ sao? Nhận ra có gì đó không ổn. Tớ vội nghe máy. Hình như tụi mình cầm nhầm điện thoại rồi. Cậu có thể qua đổi lại không? Tớ không có điện thoại. Không gọi xe được. Mật khẩu điện thoại là 010101. Mật khẩu thanh toán WeChat là 101.010. Gặp nhau ở đâu đây? Nhà tớ cách ga không xa lắm. Đi Mê Châu Hải Trạm, bắt xe 15 phút là tới. Cậu qua được không? Được. Cúp máy xong, tớ mới phát hiện điện thoại tụi mình giống y chang nhau. Ngay cả ốp lưng cũng cùng kiểu. Anh ấy nhắn tớ địa chỉ nhà anh ấy với đạo đức cơ bản của một con người. Tớ không lục lọi điện thoại anh ấy, nhưng vẫn vô tình thấy tin nhắn liên tục nhảy lên trên màn hình. Là mẹ anh ấy gửi. Con trai ngoan, lặng lẽ làm chuyện lớn luôn hả? Con dâu mẹ giọng ngọt ngào dễ thương quá. Mẹ thích mê luôn. Dẫn cô gái về gặp mẹ nhanh đi. Con dâu mẹ còn thích ăn gì nữa không? Con nói mau để mẹ chuẩn bị. Hóa ra anh ấy có bạn gái rồi. Tớ hiểu chuyện, tắt màn hình ngay. Tớ theo địa chỉ tìm đến. Đến cổng, cô bác xinh đẹp ăn mặc lộng lẫy mở cửa. Bác thấy tớ, liếu lo bước tới chỗ tớ. Cháu chào bác, cháu tìm anh Phú Châu. Tụi con không về cùng nhau hả? Thôi kệ nó đi. Nan, vào nhà đi con, vịt quay sốt làm xong rồi. Bác tới kéo tay tớ, dẫn tớ vào trong. Vịt quay sốt, tớ mới ngớ ra. Con dâu mà bác nói trên WeChat. Chẳng lẽ là tớ sao? Đúng lúc anh chàng đẹp trai nhắn tin. Kẹt xe, cậu đợi tớ chút nhé. Tớ vội vã xua tay với bác. Dạ không đâu bác. Cháu đợi anh ấy ở đây được rồi. Bác đừng bận tâm anh ấy. Mà bác ơi, cháu không phải con dâu. Lời giải thích chưa kịp nói xong, bụng tớ réo lên inh ỏi như muốn phá trời. Thôi kệ là gì đi. Ăn trước đã nào. Chuyện tới nước này, tớ vừa ăn. Bác ngồi bên cạnh vừa nói chuyện. Ôi Nan ăn ngon ghê. Bác thích con ăn uống hào sảng thế này lắm. Nan, Phú Châu làm ở bệnh viện bận lắm. Nếu anh ấy có chỗ nào không chu đáo, con cứ nói với bác. Bác sẽ dạy dỗ nó cho. Nó nóng tính. Có bắt nạt con bao giờ không? Dạ không. Bác ơi cái chân vịt này ngon tuyệt luôn. À mà anh Phú Châu, khi nào về? Tớ đang cúi đầu ăn ngấu nghiến. Bác ngồi bên cạnh nhìn tớ. Con thử món này nữa đi nhé. Ngon lắm đó. Anh ấy thấy tớ đang ăn, chắc vừa tức vừa buồn cười. Mẹ, kiểu mắng con thế này mẹ chưa từng nói với con bao giờ. Bác lại bỏ thêm cái cánh gà vào bát tớ. Anh chàng đẹp trai đặt điện thoại tớ lên bàn. Điện thoại của tớ đâu? Tớ lấy điện thoại anh ấy trả lại. Hơi tò mò hỏi, sao anh dùng điện thoại của tớ gọi được vậy? Mật khẩu 6 số 0 của cậu. Thử phát là ra ngay. Lên taxi mới phát hiện cầm nhầm điện thoại. Dùng điện thoại cậu trả 20.000 tiền xe. Đã chuyển lại cho cậu rồi. Mật khẩu thanh toán cậu cũng biết rồi đấy. Người dùng 6 số không làm mật khẩu màn hình. Mật khẩu thanh toán có khó đoán đâu. Cậu với tớ ai ngốc hơn ai chứ? Hừ. Ăn nhanh lên rồi đi về đi. Tớ định giải thích chuyện hiểu lầm này.
thì bác đập bàn đứng dậy. Con dâu yêu, thái độ gì vậy hả? Sao dám nói với con dâu bác kiểu đó? Tề Phú Châu ngơ ngác luôn. Mẹ nói lại xem cô ấy là ai? Con dâu cưng của mẹ chứ ai? Tớ bị lời anh ấy làm nghẹn họng, chẳng dám ăn nữa. Vội đặt đũa xuống. Cảm ơn bác đã tiếp đãi cháu. Cơm bác nấu ngon lắm ạ. Khi bước ra khỏi nhà Tề Phú Châu, tớ được mẹ anh ấy nhét cho cái phong bì căng phồng. Thấy chưa đủ, bác lại lấy thêm một đống quà đầy ắp. Trong đó có 3 hộp vịt anh ấy mang từ Nam Kinh về. Tề Phú Châu bất mãn. Mẹ, cái đó con cố ý mang về. Bác đánh mạnh vào tay anh ấy. Không phải mẹ nói chứ. Đây là thái độ đối xử với con gái nhà người ta hả? Làm con dâu mẹ giận chạy mất thì sao? Chọc giận con dâu mẹ. Mẹ không tha cho con đâu. Ngẩn ra làm gì? Đi tiễn vợ con đi chứ. Tề Phú Châu ngoan ngoãn nghe lời, lấy túi đồ từ tay tớ. Vô tình chạm nhẹ vào đầu ngón tay tớ. Tớ ngẩn ngơ một chút, nhìn anh ấy nắm tay. Tớ ngoan ngoãn nắm lại. Nhưng đi đến khi biệt thự nhà anh ấy khuất bóng, anh ấy vẫn không buông tay. Anh Phú Châu, anh có thể. Tớ không bán đâu. Không ý tớ không phải vậy. Tớ vốn dĩ không phải. Và tớ tuyệt đối không có ý gì với anh. Nhưng mẹ anh gọi tớ là con dâu, cậu cũng không phủ nhận. Tớ bắt đầu múa tay múa chân, giải thích với anh ấy. Tớ thề chỉ đơn thuần muốn ăn cơm thôi. Chẳng có ý định lợi dụng anh đâu. Tớ trả tiền cơm được không? Thôi đủ rồi, lắm lời quá. Nhà cậu ở đâu? Tớ tiễn cậu về. Đã gần 10 giờ tối. Thế là tớ đọc địa chỉ cho anh ấy. Vừa mở WeChat thì cuộc gọi thoại từ bạn nhảy vào. Liễu Như Yên, sao cậu chưa về nhà vậy? Tớ qua nhà cậu mấy lần mà không thấy. Chẳng phải nói 7 giờ đến sao? Cậu đâu rồi? Tớ sắp xếp từ ngữ. Làm sao giải thích cái ngày siêu đờ ra mơ của tớ đây? À đúng rồi, tớ nhắn tin mà cậu không trả lời. Chuyện cái vịt đó sao rồi? Anh ấy có chịu bán không? Trời ơi, đừng nói cậu đang ăn uống no say ở đó nha. Ôi con nhỏ chết tiệt này. Ăn ngon quá hả? Mua bao nhiêu tiền vậy? Thích không? Kể tớ nghe đi. Hello, nói đi chứ, cậu đang làm gì đó? Đúng là số hưởng, sướng đến nói không ra lời. Ai bảo số tớ xui xẻo nào? Số tớ tốt muốn xỉu luôn ấy chứ. Tớ liếc sang, cẩn thận nhìn anh chàng bên cạnh một cái. Hơi chột dạ, cúp máy ngay. Tề Phú Châu khẽ hừ một tiếng. 100.000 là được. Muốn thì cứ gọi, không dám không dám. Anh ấy nói đùa thôi. Xin lỗi, tớ thật sự không có ý đó. Tin tớ đi. Thật mà, tớ chỉ muốn ăn vịt quay anh mua thôi. Vịt muối nữa. Biết rồi, đồ ham ăn. Xong rồi thì lấy đồ xuống xe đi. Tớ xách đống túi to túi nhỏ chuẩn bị đi. Anh ấy còn lôi cái phong bì tờ giấu trong xe ra. Mẹ tớ đưa cậu, cầm lấy đi. Không cần đâu, tối về tớ không biết giải thích với bác thế nào. Tớ sẽ nói rõ với bác là được. Tiền này anh giữ lại đi. Sau này cưới vợ mà dùng, tớ không thiếu chút này đâu. Tề Phú Châu liếc mắt sang nhìn tớ. Tớ im thinh thít. Và lại cầm phong bì cho may mắn. Biết đâu, năm nay tìm được người yêu đẹp trai như anh ấy thì sao? Về nhà, tớ mở phong bì ra đếm. Trời ơi, 10.001.000. Đủ để gọi Tề Phú Châu cả 100 lần. Nhưng tiếc quá, anh ấy không phải vịt. Trưa hôm sau, mẹ tớ đánh mặt trược về. Thấy tớ nằm trên giường kêu la đau đớn. Rồi mẹ tới gần, đánh một phát thật mạnh vào mông tớ. Liễu Như Yên, còn không dậy đi. Sáng nay còn bắt mẹ nấu mì cho mày. Bát mì đó giờ dính thành cục như mì gói rồi. Đau răng, mẹ ơi con đau răng. Tớ ôm mặt ngồi dậy. Đau đến nói cũng chẳng rõ lời. Răng này không nhổ là không xong đâu. Hôm nay đi luôn còn sợ lắm. Tớ sợ thật mà. Trước đây cũng từng đi nhổ răng. Đi 2 lần mà chẳng nhổ được. Cách đây ít lâu mẹ lại kêu đi. Tớ sợ quá chẳng biết trốn đâu. Quyết tâm mua vé đi du lịch luôn. Mấy ngày đi chơi răng chẳng đau tí nào. Vừa về là đau lại ngay. Hay mua vé đi tiếp nhỉ? Tuổi trẻ không có giá đâu. Tớ còn mở cả FPP 12.306 ra nữa. Mẹ nhìn điện thoại tớ. Ghé lại gần nói, mẹ đặt lịch cho con rồi nhé. Sáng nay mẹ chơi mặt trược chung bàn với một chị. Con trai chị ấy làm nhà sĩ ở bệnh viện phụ thuộc. Đi đi, lịch của cậu ta khó đặt lắm. Con không đi, đẹp trai lắm đấy. Nhìn cậu ta là hết đau ngay. Đừng sợ, đẹp trai thay được thuốc tê luôn. Con không quan tâm, con sợ lắm.